chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 17, sau khi thi triển Phật nộ hỏa liên, Tiêu Viêm đã lập tức đánh cho cái tên lôi nạp kia phải hộc máu. Tuy vậy, ngay sau khoảnh khắc đó, một vị trưởng lão trong học viện đã tới và can ngăn mọi người. Đến cuối cùng, Tiêu Viêm lại tiếp tục việc tu luyện của mình, còn đám người kia, bọn họ cũng phải quay đầu rời đi. Tiếp theo, sau khi tu luyện xong, Tiêu Viêm liền trở về nội viện tìm gặp Huân Nhi. Và sau đó, khi hai người gặp lại nhau, trong căn phòng kín, Huân Nhi đã liền gọi Lăng lão ra và tiết lộ cho Tiêu Viêm một bí mật về thân phận của mình. Tới cuối cùng, sau khi trò chuyện một hồi, Tiêu Viêm cũng cáo biệt Huân Nhi cùng với Lăng lão và rời đi. Lúc này đây, khi chỉ còn hai người, Lăng lão cũng nói cho Huân Nhi biết, người của hồn điện đã âm thầm cấu kết với Vân Lam Tông và có lẽ chuyện này cùng việc phụ thân Tiêu Viêm mất tích cũng có chút liên quan. Nghe tới chuyện này, sắc mặt Huân Nhi liền đại biến, bàn tay của nàng nắm chặt lại, hiển nhiên là vô cùng căm hận. Cuối cùng, sau khi dặn dò một vài việc, Huân Nhi cũng liền nói Lăng lão rời đi. Và nghe xong, ngay lập tức Lăng lão liền hóa thành những vệt đen trong không trung rồi biến mất. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, trong bóng đêm mờ ảo, Tiêu Viêm bây giờ đang ngồi tựa mình vào một bức tường lạnh lẽo. Cầm trên tay miếng ngọc bội tượng trưng cho sinh mệnh của phụ thân, ánh mắt anh ấy nhìn xa xăm, khuôn mặt giờ đây hết sức ảm đạm. Lúc này, ở trong đầu Tiêu Viêm, hình ảnh xưa kia của mình cùng phụ thân lại ùa về. Ở nơi đó có sự ấm áp cùng hạnh phúc vô bờ, điều này làm Tiêu Viêm có chút xao xuyến ở trong lòng. Tuy vậy, trong lúc Tiêu Viêm còn đang suy nghĩ, ở phía xa, Huân Nhi đã liền xuất hiện. Thế nhưng, ngay khi nàng tiến về phía trước, miếng ngọc đang phát sáng trên tay Tiêu Viêm đột nhiên làm nàng chú ý. Ngay lập tức, nàng tiến tới gần Tiêu Viêm và hỏi anh ấy về miếng ngọc đó. Và quả nhiên, sau khi nghe câu trả lời của Tiêu Viêm, Huân Nhi rốt cuộc đã hiểu miếng ngọc kia là gì. Nàng cũng nói cho Tiêu Viêm biết, đây chính là mảnh ngọc đào xá cổ đế, tuy không hoàn chỉnh, thế nhưng nó lại là thứ mà rất nhiều thế lực thèm khát. Cuối cùng, khi dặn dò Tiêu Viêm một vài thứ liên quan tới nó, Huân Nhi cũng nói với Tiêu Viêm, chờ ngày sau khi anh ấy có đủ thực lực chống lại Vân Lam Tông, nàng nhất định sẽ nói tất cả bí mật về bản thân mình cũng như thế lực đứng sau lưng của nàng. Ở bên cạnh, nghe Huân Nhi nói vậy, Tiêu Viêm đột nhiên trầm mặc một lúc. Sau đó, đưa tay xoa đầu nàng, Tiêu Viêm nói với Huân Nhi, anh ấy nhất định sẽ chờ ngày đó, chờ ngày nàng sẽ đem toàn bộ sự thật để nói với mình. Nói xong, Tiêu Viêm cũng không nói thêm gì nữa mà lẳng lặng quay đầu rời đi. Và ngay khi trở về phòng, Dược lão đã liền xuất hiện và nói với Tiêu Viêm một vài thứ mà mình biết liên quan tới đào xá cổ đế. Tuy vậy, hiện tại đối với Tiêu Viêm, nó chẳng có tác dụng gì. Trước mắt, chỉ nên ở thiên phần luyện khí tháp tu luyện, sớm đột phá đấu linh mà thôi. Và ngay sau khi nghe xong, Tiêu Viêm cũng gật đầu đồng ý. Ngày hôm sau, khi bình minh ló dạng, Tiêu Viêm chậm rãi bước đi trên con đường đầy ồn ào và náo nhiệt. Thế nhưng, sau khi đi được một đoạn dài, thanh âm Dược lão đột nhiên xuất hiện, giục Tiêu Viêm hướng về phía một gốc dược liệu quý. Rất nhanh, Tiêu Viêm cũng làm theo lời của Dược lão. Thế nhưng khi đến gần, trước mắt Tiêu Viêm lại xuất hiện một vị thiếu niên tỏa ra hơi thở vô cùng cương mãnh. Điều này thì Tiêu Viêm có chút kinh ngạc. Vì vậy, gốc dược liệu kia xuất hiện làm Tiêu Viêm có chút vui mừng. Và ngay lập tức, cánh tay anh ấy đã liền đưa ra định cầm lấy gốc dược liệu kia. Thế nhưng, ngay khi bàn tay Tiêu Viêm chuẩn bị chạm vào đó, một cỗ kình phong đỏ rực đã lập tức trào dâng và đánh thẳng về phía anh ấy. Lúc này, đối diện với nó, Tiêu Viêm đã liền phải thi triển ra hỏa diễm bao phủ lấy cơ thể mình để tránh thương tổn. Sau đó, khi kình phong biến mất, nhìn tên thanh niên trước mắt, Tiêu Viêm liền nói với hắn, mình muốn mua gốc dược liệu đó. Thế nhưng tên kia lại đưa ra giá quá cao, vì thế Tiêu Viêm sau vài lần trả giá, anh ấy đã làm cho tên kia bực bội. Và ngay lập tức, hắn ta cũng liền bay người lên không trung, sau đó liên tục tung quyền cước về phía Tiêu Viêm. Lúc này đây, quyền cước của tên kia liên tục đánh tới, thế nhưng đáng tiếc, nó vẫn bị Tiêu Viêm tránh né hết. Tới cuối cùng, trong lúc tên kia dần tấn công một cách cuồng bạo, Tiêu Viêm đột nhiên nói hắn ta dừng lại. Sau đó, anh ấy nói với hắn ta, mình tuy không đủ cái giá mà hắn ta đưa ra, thế nhưng đổi lại, anh ấy sẽ giúp hắn ta khu trừ đi hỏa độc trong cơ thể. Điều này liền khiến tên kia kinh ngạc vô cùng. Đến đây thì hết tập 18 phần 5 đấu phá thiên khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.